Sorry, Trong Nguyen. Smoking grenade. 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Smoking grenade. Flash bomb. Headshot. Fire in the hole. Thôi toang rồi. Double kill. Chờ quyền. Multi kill. Headshot. Ôi ôi. Cây thế nhờ. Girls to win. Mà... ai à, bao nhiêu cơ hội không ông huy châm này, không ông huy châm cover là mình gãy đấy. Phải có 26 nòng cơ, thủ trên thùng hàng ấy. Smoking grenade. 4, 3, 2. Ý ơi, đủ Fire in the mà. hole. Good work. Flash bomb. Mù liên tục. Vãi trưởng thật đấy. Thôi mất bỉm rồi, chịu khó bắn 3 rét thôi. Nice shot. Good work. Thằng Tơ không dám ra hả? Double kill. Chết mấy thằng kia đi. Đúng rồi. Enemy in sight. Double kill. Double kill. Multi kill. Headshot. Ai à, phê quá. Đủ má, toang rồi. Sorry, Trong Nguyen. Quá phê. Kích rồi. Double phiếu rồi anh em ơi. Đủ má. 10, Yes. Đủ má, cay thế nhờ. Đình gồng mệnh. Thôi, được đúng trận có gọi là hy vọng một chút thì nó kích rồi. Vai trưởng.
Mất 100.000, vứt 1.100.000 qua cửa sổ rồi. Bao nhiêu công sức của tôi. Thôi, thế thôi đi bắn này đi. Đi bắn C4 nhá. Mẹ mặt buồn luôn ấy. Anh qua top like đi anh ơi. Anh không, anh chỉ like ở Facebook thôi, không cho like bên TikTok. Sao lại bỏ phiếu nhỉ? Biết sao giờ chứ nó kích thôi. Đột kích nó vào năm nó vẫn thế mà. Tươi tươi được trận nào là nó kích trận đấy. Cày vãi nồi. Ui, 100k Nguyễn Hồng Tân. Ai đấy? À, anh của anh chắc là của anh cho đi nhận lại này đúng không nhở? Đúng rồi. Cảm ơn anh nhiều. Em đã được kèo đâu. Định để mai, đang bảo định để mai làm lại. Thôi em cảm ơn anh nhiều nhá. Thế thì mai em bù. Vừa nhận được 100k chắc là của anh ấy ở đây. Ngọc Tân sao ấy. Nguyễn Hồng Tân quên. Không biết phải không? Khoảng 1 năm rồi giờ mới có like của bro. Chào Hùng nhá. 668 đó anh. Em nhận rồi anh ơi. Thế thì để mai bù sau. Mai bù kèo đấy sau. Thế hôm nay bị kích rồi anh ạ. Đèn quá. Cảm ơn anh nhiều, em nhận rồi nha. Idol làm giúp sự kiện đăng nhập nhận quả cầu may mắn đi á. Ôi, tôi còn chưa lo xong của tôi. Sự kiện đấy bắt đăng nhập kiểu gì? Tại sao lại 1 năm mới có like của tôi cơ? Chắc là mất đề xuất, kênh nó mất đề xuất đấy. Mất đề xuất 1 năm mà. Phòng nào anh ơi á, phòng. Chưa có phòng em ơi. Cộng à? Được, team này được ấy. Được. Top art à? Vậy để em mời. Rồi được đó anh em. Bên kia nó win 2-1 cũng chạy, nó còn mình thua nó còn bắn. Nếu chạy đụng mẹ nó cũng qua nó cũng win 2-1 chạy Mà đâu. tôi bẩn mà. Rồi, đi bán 88 nhá. Hai nay chứ vậy. Đi trời hàng gì bên đời chữ lú. Lồn đạt này đủ. Vô kìa bà Trang tí nó. Chứ cứ để nó nhờ. Xin lỗi ông. Sao nay like muộn thế anh? Thôi anh đi ngủ đây. Ok anh ơi, hẹn anh trưa mai nhá, trưa mai. Đây lắm chữa bé Trang tí nó. Chắc là Đó là em của Trang mà. Cảm ơn anh nhiều. 1547 anh ơi. Thôi anh đi bắn C4 rồi, Nguyên Minh rồi. Bắn 1-2 trận C4 rồi nghỉ thôi. Trưa mai nhá, trưa mai bắn tiếp. Nguyên Minh này là ấy đúng không? Huy Trâm đúng không? Không thì tí kết bạn đi mai chơi tiếp. Nhiệt không? Khói nè. Chơi khó đèn thế.
Lên đấy luôn. Hai mít lên đi thôi. Nó bắn sụp gân. Im chờ tôi. Hai mít lên nha. Hama Con. Ô nè. Lên này gần rồi đã đạt rồi. Bắn vui. Tino nó bắn Lựu đạn né đi. Hama Cửa vô kìa đi. Cửa vô rồi sao á? Cửa ăn bơm chết rồi mà. Chết rồi. Đúng rồi, nó chết. Mồm. mình mày Hama chị đen. Một. Đen rồi nha. tao một cái tao một Đây cần nó một máu anh đi. Để tăng Biết nó đi. Hama lần cuối. Rồi sâu. Không phải lùn. Đi cái Đi ma. mày đi đâu luôn không đạt Được. không không kém luôn. Ai giống Tino thì hơn. Ok, tí Về nào. nó xe đấy. gì đậu máy vừa chạy nhìn biết kéo kịp luôn thì. Hỏi nè. Hai mồm nếu Hỏi nè, lựu đạn né đi. mày đừng có ngắm thời gian đi anh kìa. Ồ, cảm ơn anh Tân nhá. Cảm ơn anh gửi em 50 sao nữa nha. Hỏi nè. Cái mồm mình bắn 88 không chết. Cảm ơn anh nhiều. Hama 1. Ra cầm mic đi kìa mấy ông ơi, ra cầm mic đi kìa. Ê gặp chân ơi. Có phải em ơi. Có một. Rồi anh ơi. Rồi đang để lại. Lựu đạn né đi. Chơi. Không có địch. Rồi. Ê mít lên kìa. Vô mà. Bê lên nè đâu. Thùng năm tiền 60. Hama 1 thùng 51. Thùng năm yếu lắm rồi. Chết rồi. Thằng kia Hama ra mid. dùng thái nha. Lộn một xơi kìa. Mít lên. Biết lên rồi. Trong đen 75 nữa kìa, 21 xe rồi, hai đen. Đi cô một xơi, trong bơi chết đi. Một trong B một ngoài mít. Trong đen. B có một đó nha, là trong B. Thằng này thục, Bắn B nè. Chín nha, nó còn chỉ 9 máu nha, nó thục nha. Giữa quá. Khó đấy nhở. Ok, tí nào. Đúng. Dẹp. Hỏi nè. Lựu đạn né đi. Kéo tôi nào. Hỏi nè. Hỏi nè. Má ba còn. Thì ba mới buồn què gì trời. Kìa cái thằng thơ cậu kìa. Sao ra slip lắm mà không kiên. Cậu vậy. Tino lại chạy. Lựu Bắn đạn cái né luôn đi. nó bắn mầm nó bắn gì? Từ 99 Harvest. Chó này vẫn chó chỉ 99. Cái thằng chó. thuộc nó đứng bên phải này nè. Đi dưới này. Con chó thì được phải chó vụt vào. Bay. Lựu đạn né đi. 21. Về bắn cầu ấy. Lựu đạn né đi. Mu nè. Cái thằng thuộc nó đứng Tận nó à. ai đi giái sao bà nổ. Hama hùng năm Hama. Khó nhở. Đâu ta. Cho thắng nhá. Mid 1. Mid nhà mình Tino. Chết. Một máu, đúng một máu. Đúng một máu. Đó Để mình cho mới trừ 4 máu này. Đi tải thế mấy ông xả cọp kinh quá. Nó tê lên. Đúng luôn á. Mẹ ông là chơi đây. Alia. Lựu
nè. Sau đó anh cái cửa đây dùm cái. Sau đó đi. Đây. Con bỏ từ ban đấy là. Lựu đạn, né đi. Cầu ép vô. Lựu đạn, né đi. 10 xin nói. Dưới cửa em kìa, dưới cửa ra chịu theo rồi. Nhìn cầu vô nha này. Ê, hotel lên một nè. Bom rơi hotel. Hotel về, hotel 2 đủ á, hotel 2 đủ. Bỏ đi bạn ơi. Nó biết đấy. Thằng này hotel luôn, ngắm. Hotel. Mời. Trong hotel. Một máu. Chạy à. Dưới cầu. Một máu nha, anh tâm 2. Cả ba. Ok, cứu em nào. Khói nè, Chạy tụi em ngắm cái cột. khói nè. Vô theo không? Lựu đạn, mua nè. Lựu đạn, Vãi lồn nhỉ. Thùng năm một cột một. lựu đạn, né đi. Chó bị đi đâu rồi? Mua nè. Rồi bắn cửa đi, tôi bắn chó cho doping rồi. Mai cái bích nè, mai bích. Ơi, chó vào hai. Ấy sai đi mới ấy sai. Lên. Lên rồi, lên rồi. Rồi. Bắn gì vậy? Bắn gió rồi. Khó nhỉ. Mày chết tốt. Em đang chết luôn á. Mình nói mình đúng hay luôn á từ. 3. Gì nữa, nhanh đi. Bom đặt rồi nhé. 1 phút nhanh nha. 7 người đợi một người thấy có lỗi không? Phút 30 giây thì bên chúng mình. Chị không thấy có lỗi em. Nó chơi mệt rồi. Em trúng. Thấy đủ. Gì quá. Chỉnh nó tung chứ vậy? Cái mình một máu không ép ở đây này. Mày đánh đi sao bắn? Cái lục quá. Chịu đấy. Nhặt vào mắt áp lực thế rồi đi. Khói nè. Khói nè. Khói nè. Con. Vừa bay xuống. Phải hotel nha. A lên này. Biết cột. Trái hotel từ đây. Lý luôn. Khói nè. Trường 50 trái trường 50 xe phone nè. Phải rồi. Phải rồi. Hai chị em muốn Lựu đạn. Mấy ổng đang bị lỗi rồi. Chừng 50 chó. Chó vô rồi, chó Vào. bò vô. Còn. Giá một xe. Đúng mà. A vào. Bắn luôn vào đầu đỡ sao được. Nó game là đi. kê này. Nó nửa cây rồi đó. Ba rồi. Đau mắt thế. Tê blue. Harvest thì Hai bờ bên ơi, thằng hôn một giái một máu. Gico Ok. một nửa cây, ba đó là một máu, Harvest một máu nữa, 3 mồm. Ê, bắn tầm cây cùng một máu nè, Burton trừ 30. Liếm được nào liếm đi. Đang liếm ra đây. Thua. Không được nữa thằng. Được nữa thằng luôn. Ê thật mày đã có sao rồi mà. Giờ nào Tôi được. mượn cậu cái cây 12 tôi bắn hết đi. Khói nè. Để ông nói. Khói nè. Đó, hầm đang lại. Ơi, giờ nào mà. Có người đi rồi kìa. Thùng năm một. Giờ nào ra đây em? Mua nè. Lựu đạn. Chết rồi.
Dưới con gần. Đây, không thấy nữa. Em ra rồi thì chạy ra. Rồi 2 mít. Còn vòm thấy luôn. Cột một. Ôi ơi. Vào một C. Để mít 2. Ý rồi ơi. Máng coi. Mang một. Chắc phải á, phải cột máng. Cột dưới chắc phải Huy. Còn hầm bê Huy ơi, hầm bê. Điểm này nó khôn thế. Hầm bê ra mít, nửa bình. Hai ăn luôn. Hay. Này ngắm một xinh. Nó quay lại nó vả luôn được. Câu. Vô hotel rồi bà. Trong hotel nha bà. Mặt nét thế. AK-12 nè bó. Đây. Khói nè. Toàn em khói cửa khó chịu thế nhỏ. Một máu. Lựu đạn. Con bom chết. Khói nè. Còn. Ê, đừng ra. A vào ba. Định ra cover chứ. A3. Đừng chế nha anh Đạt ơi, đừng chế, đợi đồng đội. Ép luôn, ví dụ mày lại Một hai nè. Máu đi Chino, chỉ cầm nước ấm nữa. Anh mới quăng nó thấy nó quăng lựu đạn đây nè. Quăng nó mới chạy chứ. Cầm thọt móc đi, cầm móc. Phải đi. tôi quá. Bạn trai. Lựu đạn. Có cho một. Nó chưa có dẹt qua hết rồi. Ok, tiến lên nào. Cầm ngắm hạn chế đi ngắm đi móc đi cầm cột ngay Khói nè. Mấy anh ấy chứ bơ ở đâu nó gọi lại đang bắn ngon. Khói nè. Lựu đạn. 3-1 Làm gì ấy? Biết nè. 3-2 Hầm bê mít kìa. Kè bè. đất đình sầm Lựu đạn. Né đi. Chó vào hai. còn đánh A đấy đánh cháu nè đánh A nè Lỗi thế nhỉ. Mấy nè. Lựu đạn. Chờ trong đen nó kìa cái lộn mày. Đen một C. Chico. Trong đen một mít chạy rồi. Mít. Cứu tôi. hôm nay bên A lần cuối cái thằng teo lên đó lâu lắm Trên này hả? Nó trên này hả? núp mạng hồn đèn nha xử lý một là gì mày núp hai ông đèn nó ngồi đối diện nhau đi đấy tôi thấy thằng đó ngồi Ôi bạn bây giờ mệt thế nhở. ngồi Em đối một diện máu. Có gì kìa. ngồi đối gì mình đi phải mấy một Em một máu. rồi ngồi đấy Mày đi. Tôi chỉ có nằm xuống rồi đó mẹ lộn luôn á. Bơm ba nơi bơm ba. Mày á nói kìa. Em chưa chứ. đấy từ hai người lên xử lý thôi dễ hơn chứ Má kêu nóng gốc của trẻ nằm xuống vô từng luôn. Có bom rồi. Ngủ thôi anh dài. Chắc là hết trận này nghỉ. Hết trận này nghỉ nhá. Ok, tiến nào. Muộn rồi. Để trưa mai còn lên live chứ. Chúng bay chưa vậy sao thấy ai nói gì? Lựu đạn. Có bom kìa. Khói nè. Kêu chó đi. Khói nè. Kêu chó buông đi vô nắm đấy. Cái lộn
ơi mấy trái chỉ trời ơi mấy trái đó Quá bình thường. Tiền một nha. má Đủ bây giờ Khó nha. sợ gì chứ. Lựu đạn nè, né đi. ở trên cao a Mu nè. coi a Má đất. Cảm ơn em flash kìa. Để ba mấy chai vậy. Cho bị khô rồi. Không nào với. Lựu đạn nè, né đi. Sao báo ra giờ? a hai Bắn cái chó đi, bắn cái chó, tao bắn cái cửa cho. đủ 12 ông một máu rồi đó bắn sao bắn Bình. Chó. ra Cái lùn mía. Góc bình mắng thằng cơ. Còn hầm A. cửa có người chơi cửa rồi một hai mấy một cửa rồi Ừ, Ê, đồ. cửa ra. Góc thằng cơ bớt đi. Ok, hẹn gặp lại nha. Ok. Bên kia nó đều quá. Mày đợi ngắm tao bắn. Cơn hỗ trợ. rồi Khó nè. Không nói nào. Ép thầm ma rồi kìa, ép thầm ma rồi kìa, ép rồi. Lựu đạn nè, né đi. em mai rồi kìa Hầm chạy gì đó. Tình không được ai ra luôn sợ thật. Lui rồi, bay luôn. Ai không dẹt cút trái. Ai ép rồi kìa. Đeo vô mày ba. Ờ. không dễ trời Mò lẹ cái gì. Đen vào. đeo một máu kìa Về bày. đen nữa kìa Hầm B. Hầm B với sai. Khó quá. má anh em bắn kiểu gì đuối đuối vậy nè Khó nè. Cầu kìa, đừng có mu nữa, cầu kìa. Cửa A 1. Chân. Cầu. ơi Cầu. ơi thằng bé về kìa má ba thằng đứng đó để giết tôi B lia này. hầm bé có hầm bé chết rồi Đang một. mình đừng ngắm trong đây một cái rồi Bắn một teo đi nha. thằng này mít luôn Ông má lợi tao chép rồi. Cửa A nó phô bên phải nhá. Tao bắn lộn giúp tao chép thằng ngắm rồi. chó nhà ngắm Khó nè. Rồi. Đi sang A trái. Này. Chó ra. Thùng năm. Trời ơi, tiếng đạt bắn vãi. Này. Chó còn. Người nào đưa chị đến chỗ này? Cầu mẹ nó không kịp luôn mà. Trời ơi, đậu má. Cho. Mày kê đúng rồi, mày kê. Ông má dính máu kìa. Mày. Không cản gì nữa. Chưa thua. Còn một map nữa. Để cho nó vào, mà chết này. bắn đi cái đầu người Khó nè. nó chịu cho đi Cầu kìa, đồng mẹ đừng có dính. Trời tục. Man vậy. Vừa ớt mồm. Lựu đạn nè, né đi. Diễn cầu teo. bao teo bốn bao teo Đụng mặn Bao nào teo đi, rồi. đụng nè còn thằng đâu. Năm kìa. Năm. Mam có vắng phòng.
Trời ơi, Cái đi con này. để cái chịu cái chứ. Chị ăn đầu mày á. Má mít một. Mình bỏ thì chắc lúc mình bỏ. Nó thụt. Liệt Cũng rồi. Mày xét nè. Nó bắn một viên nó thấy đạn là sao trời. Phải gì chứ. Tôi hết đạn quá, chưa có ai. Nè. Đủ nghỉ hết rồi. Thôi mình nghỉ đây. Cả nhà ngủ ngon nhá. Còn bọn nào không? Nay thứ bảy mà. Hết rồi bà. Thế à? Ơi, gạo bắn kèo ơi, kiếm kèo bắn ơi. Nghỉ nhanh em ơi. Hết rồi. Thật hả? Invisible nè. Tại đây xem nào. Team Invisible bên này nhiều vậy chứ. Ghệ Visible bán. Lại đi. Thôi nghỉ nhá mọi người. Chưa mai gặp lại. Bán hết nữa. Hôm nay bắn lâu quá, bắn nhiều quá rồi. Game kia là 2 tiếng, game này cũng 2 tiếng hơn rồi. 4 tiếng, hơn 4 tiếng rồi. Thôi tạm biệt cả nhà nhá. Chưa mai gặp lại. Khoảng tầm 12 tiếng nữa gặp lại. Part of the 1% that make it, now you can't even get paid. Yeah. It's Horrible. wrong. Yep, totally wrong. And totally tell me wrong. how, like, places like YouTube and all these other guys get away with stealing everyone's material, putting it on there, and then becoming $1 billion company. Well, be careful, though, because as you start to regulate the Internet, that's our last hope right now. I don't say regulate the internet, but shouldn't YouTube have to pay for content? Absolutely. I believe so. Absolutely. Absolutely, they should have to, especially with the copyright and everything like that. Absolutely. Should we be afraid that Iran might go nuclear? I don't think we need to worry about it because, in my opinion, we've been setting up for Iran for all these years. If you take a look at Afghanistan and Iraq, what's the country in between? Iran. That's right. We now got our military on both sides. I think that this has been in the offing, as I told you, Fletcher Prouty's book. Right. I think that, within the next 2 years, I think we will have a major confrontation with Iran. Could you tell me who these elite are? I don't know. The people who sit me. up and make King of all of these media. decisions. It's these and guys have- that live in Hampton. Right. They're the I ones. see him every day. Do you think Sarah Palin is qualified to be president? Absolutely not. Of course. In fact, I can. What is this? I can say from experience because I was a mayor first in 1990 to 94 of a town 6 times bigger than Sarah Palin's. Right. My city was 60,000. Hers was 10. Right. Okay. I served from mayor from 90 to 94. I then served from governor from 99 to 2003. Right. At the point where Sarah Palin was the VP candidate, right, she was not qualified to be president. She was still learning how to be a governor because you couldn't. Now, if she completed her full 4-year term, I would say now she's qualified. But she's not articulate on the topic. She doesn't even understand the basic that aside, history. Howard, just her experience. Come on. You need a little more experience. She hasn't even done governor and completed that, and she's going to be the president. Why would a guy as smart as McCain, and I believe McCain's a smart guy, Yep. why would McCain allow that to happen? Did he just kind of blink and not pay attention for a few No, because minutes? they're not in charge. The party is. The parties control all of them. And So why would the party pick Palin? Here's why. Because they thought it would get them votes. After Barack Obama beat Hillary Clinton, they thought, let's bring a woman on board. And take because the Hillary we can vote. get the Hillary votes. I we see. can get all these women that wanted a female president. That makes sense to me. That's why. And then they said, we'll get somebody prettier than Hillary. Right. I tell you one Bigger thing. tits than Hillary. You're not kidding. Governor, There let you me tell go. you something. I don't like Sarah Palin. I don't like what she stands for, but I want to fuck her brains out. What about you? I mean, I'm a married man. I love my wife like you do, but don't you want to just fuck her sometime? No. No? No. I mean, don't you think she'd be good in bed?
Like desperate or something? Do you think Maybe, I about don't know. that? Yeah, but I don't. I'm not like you, Howard. I don't go down in the trenches. As No. often I as mean, you listen. do. I love my wife. Listen, I'm a straight shooter. You know what Yeah, I mean? yeah. I'm very happy No, sexually. I'm just saying though, she's something about her that's sexy. Oh, well, my wife looks a lot like her in her own way. She has the dark hair and all that, and occasionally I like her to put those glasses on. Right. You have her dress up like Sarah Palin. See? So you're not immune to this kind of thing. You know, but How's the sex life, by the way? How's the wife? Phenomenal. In Phenomenal. fact, I will go nuts this 2 weeks. Because she's not around. Yep. Isn't that healthy? Yeah. After all these years? In fact, I did Larry King last night, and right in the middle, I stopped and I said, I know my wife is over at the neighbors about 5 miles away right now because she said she was going to watch. So I said, hi, Terry, I love you. I'll be home in 2 weeks, and after I survive a fight with the media. Is your wife still in good shape? She got the body still, the whole thing? Yeah, So it's good. she does yoga, and she trains very hard. I mean, she's not like a bodybuilder woman. You know, she's a voluptuous woman. She's good. How do you keep the lovemaking hot after all these years in the sense that now she's an older woman? She doesn't look the same way. Well, that I'll tell you why, Howard, because as I get older, I'm attracted to older women. Is that true? Yes. I look at these young girls now, and to me, they're like children. All right, okay, They're that's like healthy. children to me. That's healthy. I look at women my age and get more sexually attracted to women I see that are within my age bracket No than I kidding. do looking at these young broads. Yeah, absolutely. But sometimes you've been with the same woman a long time. 35 years this summer. But you indicate that sometimes as part of the sexual activity, she'll dress up, she'll put on glasses, she'll put on Everybody different outfits. does. That's Not part everybody. that's part of keeping it. You got to make sex fun, Howard. But how do you do that if the woman isn't fun? How do you do that if a My woman... wife's fun. But what if your wife isn't fun? What do you do? I don't know. I don't know I don't either. have that question. I have a fun wife. So for you, at what age do women become sexy? You looking at what, 30-year-olds? Is that For the me, cutoff? at my age now, Yeah, at your age now. I would say they'd have to be 30 or above. That's right. Yeah, 30 or above. Because I look at any of the young ones now, and I think, oh, yeah, they look good, but, you know, they have no experience. We have nothing in common. You know. If you find cellulite or something on your wife, is that a turnoff, or you're able to just accept it? It doesn't bother me because, you know, I've told her, I said, remember something. I'm growing old with you. You're not old in my eyes. But guys when never I think look that at way. my wife, I do not see her age. You don't? Not a bit. I see the woman that I met 35 years ago. No kidding. Yeah. And you're able to hold on to that love. Absolutely. Without any doubt about it. I would be lost without her today. If my wife were to die, go ahead. I don't know what I'd do. Honest to God. You sit here with me and Robin, and we'd help you through it. Well, I would take that. If it happens, Howard, I'll be up here because I'll need that help because I would be totally lost. I can't even cook for myself. Do you think of her more as a mother or as a wife? Wife. Not a mother, but I can't cook. Well, look at my lifestyle, Howard. I was in the Navy SEALs. We don't cook. Right. Okay, then I went to pro wrestling. Well, you're on the road. You eat in restaurants. You eat on the road. You're not. I can't cook nothing. And then to get big, you know what I did to get big? I ate a dozen raw eggs a day for 60 straight days. Good Lord. To get into wrestling shape. Well, just to training to get big because it's the purest form of protein, 7 grams per egg. When was the last time you were seriously tempted to cheat on your wife? Seriously tempted to cheat on my wife? That's right. I can't even recall. You can't even think of it. Because I find it this way, Howard, and I bring my Navy SEAL training in. You're only tempted if you put yourself in a position to be tempted. Right. So when I stay in hotels on the road like this, I don't go to bars. Right. I don't go out at night. And here's where your goddamn TV comes in order. It keeps you busy. I order room service and I put the boob tube on and I watch sports or I do whatever. See, all cheating on your wife, I think, comes down to you putting yourself in that position of danger. It's the same thing if you walk down and you come to a Y in the road. Right. And one side is well lit and you can see, and the other side there's not a light and it's dark and dirty, right? Right. Going down there. Well, which road you going to pick? Well, I pick think the one with light and go that way and you don't get in trouble. I think a lot of guys don't look at the consequences, too. The guilt that you feel afterwards is not worth the aggravation of having putting your penis in somebody new. And also, I don't think they look at that ahead of time. They don't recognize how bad they're going to feel. Yep. And also... And the betrayal. And sometimes they don't think about they're going to lose their best friend. They're going to lose their family. They're going to lose everything. They rock the whole deal. So, in other words, they're stupid.
And Right. and not only Yes. that, not only Come that, on. but like me a couple years ago, I made the conscious decision a few years ago when I went to Mexico that I was no longer going to pursue the dollar anymore. Right. And if I were to cheat on my wife now and get divorced, I would lose half at least of everything I worked for 30 some years, And then- all for one little moment of bullshit. Right. You know, to me, you put them on a scale, they don't even match. But your wife also is a good match for you. She doesn't annoy you. She doesn't. Oh, they always annoy you at times. What's the worst thing your wife does? She's a hider. What does that mean, a hider? Hider. That means they hide things. What do they hide? What is she hiding? If I set something somewhere, they hide it, and they never tell you where it is. You come in thinking it's gonna. You left it here. You walk in, and what happened to it? They hide What it. They're hiders. are you specifically referring to? What was the last thing your wife hit on you? What, a book or anything? Anything. It's She's an obsessive cleaner. See, I like that. You though. can't leave anything out, or it gets hidden. So it's hard to live your life. Yes, I see. because they're hiding. I call her the hider because she hides everything. Now, and now she's getting to the point where sometimes she forgets where she hid it. Right, and that's And then we annoying. got to go searching. Now, where the hell did you put it? Have you gotten to the point where you can love even these annoying things? Absolutely. You did. Absolutely. Jesse Ventura's book, we should mention, is American Conspiracies. It's in stores now. And it deals with a lot of different conspiracies, including, Malcolm X, Martin Luther King, Well, Robert it Kennedy. sounds like our whole lives are just run by conspiracies. See, you know why I'm not a conspiracist? I don't think anybody's that intelligent. Well, that's To what I'm sit saying. down- Who are these people who have it all figured out? They mapped out what's going to be happening now In my back own life- after World War II, he's saying. Like I consider myself a bright guy. Yep. And I can only think of one sort of conspiracy theory that I've been a part of, that I actually orchestrated something with someone else to get the public thinking a certain way. I did pull it off. Yep. And can I ask what But it you was? didn't really do anything of consequence. no, well, yeah, I didn't affect the life of someone or anything like Right. that, but I sat down. You want to know what it was? Yeah. Okay, I'll tell you. When I sat down to work with a writer and Ivan Reitman on my movie, Sure. we sat down in a room, and we sat there and we stared at each other. We said, we pretty much have the movie figured out. But we said, well, if we're going to have a box office, real box office, and the movie's going to be successful, what's our goal here? Men listen to you,